đang đi hát cả nhà. Hát chụp vô là phải có điện. Được chưa? Không, tự chụp có số không. Chứ phải gì em không được em phải đọc cái này đó. Thì đó thấy không? Không không để coi. Trời, cái màu gì mình nó tối thui. Bình thường thôi. Ôi, ghê quá. Sao gốm dữ vậy? Halloween mà. Cái màu này cũng được. Hello mọi người. Chúng tôi đang hành nghề. Cả nhà khỏe không? Hát ở trong một cái nhà hàng khách sạn mà do là đến sớm quá, phải ngồi chờ. À, có ai hỏi gì để mình trả lời ta? Nãy giờ không có đọc comment của mọi người. Ok Loan, chúc anh gọi lại cho Loan. Hello, hello tất cả. Ngọc Linh Phan, khỏe không? Cherry Trần, Tuấn Lưu, Trần Quý, Ninh Gia Gia, Quỳnh Ân, Nguyễn. Wow, đông quá. Wow, đông quá. Đôi mắt hơi mệt mỏi vì nhìn Facebook nhiều quá, nó muốn lội mắt ra ngoài luôn rồi. Đưa nhanh đi ra. Wow, đông người xem quá nha. Hôm nay đầu tuần thì mọi người nghỉ ngơi, còn mình đi làm. Hôm nay có một chương trình Lại đứng từ rồi anh vô bị nhắm mắt từ lại nha. 1, 2, 3. khoe với mọi người. Được design rất là đẹp. We are the world. Đây nữa hả? Vô bà kêu đem áo dài cho bà đi vậy. Bà ngủ ở nhà gần khách sạn. Bà kêu đem đồ lên đã rồi bà bị tối bà đi về bà ngủ. Sáng đi về nhà 5 giờ. Anh vô vừa đẹp. Vô cầm nói chuyện cho nó trả lời. Hello Khánh Ngọc, hello Henry Phạm, hello Steve Sunshine Phạm, Henry Phạm, Nguyễn Thí Vinh.
Cảm ơn nhiều. Mấy hôm nay túc trực ở bệnh viện lo cho cô em của mình, nó cũng hơi rắc rối về cái ca này. Và có những cái điều mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là mọi người hãy cố gắng trước khi làm một việc gì đó phải cân nhắc là kiểm tra thứ nhất về độ an toàn của bệnh viện và tay nghề của bác sĩ, mà nhất là những cái giấy phép phải thật sự mình xem rõ ràng rồi mình hãy làm. Bởi vì có những bệnh viện họ làm theo tay nghề ngang rồi làm ảnh hưởng đến sức khỏe của những người khách hàng của mình. Cái ca vừa rồi thật ra mà nói nó cũng chỉ là một cái điều rất là hy hữu, nhưng sự hy hữu này mình cũng không có lạ gì, là bởi vì có nhiều lần Quách Tuấn Du lên trên máy bay, đang đi máy bay thì những cái bọc chip của mình đó, cái bọc mà mình ăn mấy cái gọi là chip á, thì cái đó không biết gọi là gì, bánh phồng tôm này nọ rồi đó, snack rồi đó, thì tự động lên máy bay nó căng phòng. Thì Du nghĩ rằng cái túi ngực nó cũng gần như vậy, nhưng mà nếu mà túi ngực thật, túi ngực mà làm đủ chất lượng thì chắc chắn nó sẽ không bị vỡ ra. Nhưng mà lần này cái túi ngực này nó đang gặp rất là nhiều có nghĩa là lâu năm rồi, nhưng có những người ta đặt túi ngực rất là lâu nhưng vẫn không bị. Nhưng cô em mình bị là do nó quá căng nên nó nổ ở trong cái bên trong. Thì sau đó đã yêu cầu Vi phải phải cấp tốc vào bệnh viện cấp cứu thì mới kịp thời chữa trị. Thì đó là mà một cái tình trạng xấu trong cái chuyến đi. Do mạng yếu đó, cả nhà, cho nên là có những lúc hồi nãy nói chuyện nó bị tắc ngang. Thì Du cũng chia sẻ một cái số thông tin gọi là rất là bổ ích cho những người phụ nữ làm đẹp. Ai cũng có quyền làm đẹp, không có người phụ nữ xấu, chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp. Và người phụ nữ đẹp tức là người phụ nữ biết mình xấu. Lý do tại sao? Bởi vì mình biết mình xấu, mình làm cho đẹp hơn thì nó sẽ là đẹp. Đúng không Hoa hậu Suri? Giờ anh hỏi em nè, người phụ nữ đẹp là như thế nào? Cảm thấy mình đẹp nó sẽ đẹp. Sao đẹp được? Người phụ nữ đẹp là biết mình xấu. là người phụ nữ biết mình xấu. Biết mình xấu mới đẹp chứ. Giống kiểu là thật ra người phụ nữ đẹp là biết mình xấu chỗ nào thì làm cho đẹp chỗ đó. Chính xác, em nói rất đúng. Bây giờ em trả lời lại nè. Giờ cho anh hỏi là người phụ nữ đẹp như thế nào? Gần cả 100 người xem em đó nha. Đúng rồi, người phụ nữ đẹp là người phụ nữ đó biết mình xấu. Xấu để biết phấn đấu cho mình đẹp hơn. Cho nên Du rất tán thành cái việc mọi người thẩm mỹ và biết cách ăn mặc. Mỗi ngày phải trưng diện lên cho đẹp. Bởi vì một hình ảnh hoài cũng thấy chán, đúng không? Cho nên là mình phải thay đổi mỗi ngày. Thứ nhất là đẹp trong mắt mình và đẹp trong mắt người đối phương. Thực ra mà nói thì thân thể nó cũng chỉ vậy thôi, còn đẹp hay không là mỗi ngày mình tạo nên. Giống như Suri hôm nay nè, đây cho mọi người coi cô em của mình nha. Mặc cái bộ đồ vest rất đẹp này, cho từ chân lên nè. Ồ, thấy dài không? Ồ, cô ý dài lắm nha. Thật là xinh đẹp. Và có thể một số thông tin bên ngoài có những cái bình luận về một cái sự gọi là khiếm nhã trong cái việc này. Du muốn chia sẻ và đính chính lại
Du làm thực hiện cái livestream cho tất cả mọi người xem. Điều thứ nhất là Du muốn nói lên cái thông điệp mọi người làm thẩm mỹ thì nên cẩn trọng từng bước một. Điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa là người bác sĩ không có tâm, để rồi vô trách nhiệm, không có chăm sóc bệnh nhân mình khi có hậu quả và trốn đến bây giờ. Cho nên là Du đã làm livestream, Du muốn kêu gọi mọi người chia sẻ thật nhiều để tìm ra bác sĩ, mà đến hôm nay vẫn không thấy phản hồi từ phía bác sĩ. Nên Du đã cố gắng hết sức. Và bây giờ ai giúp cho gia đình của Du với lại cô em mình thì mau chóng tìm được tung tích của bác sĩ giùm. Còn không thì để cho ngày mai, ngày mốt Vi cô em mình sẽ đỡ ổn định rồi, mình sẽ dắt Vi đến Sở Y tế, nhờ Sở Y tế can thiệp vào trong cái việc này. Du hôm nay hơi bị nhức đầu, tại mấy hôm nay cũng thiếu ngủ vì cũng lo cái việc này á, rồi báo chí họ cũng muốn có cái thông tin này xác thực, nên Du là người trực tiếp trả lời. Vì trong cái việc này là Du là người đầu tiên phát hiện ra Vi đã có cái dấu hiệu cần phải đi cấp cứu. Thế là cái sự việc này nó bắt đầu nó nóng lên. Rồi có một số thông tin mọi người nói là tại sao Du lại than khổ cho cô em mình để rồi có ý định nguyên góp từ thiện hay sao? Không phải vấn đề này. Du muốn đến chính một điều. Du thừa sức bỏ ra số tiền, Du không giàu, nhưng mà thừa sức bỏ ra số tiền cả 100 triệu để làm cái điều này giúp cho cô em mình. Nhưng Du muốn tất cả ai cũng phải có trách nhiệm. Thứ nhất là bác sĩ phải có trách nhiệm với bệnh nhân để mà bồi thường, hoặc là cái nơi sản xuất ra túi ngực phải bồi thường, chứ không thể nào mà có việc mà gọi là vô trách nhiệm như thế. Vì vậy Du mới kêu gọi mọi người và chia sẻ thông tin để mọi người hiểu thêm hoàn cảnh Vi khó khăn, nhưng mà Vi không phải là sống dựa vào ai, cho nên là Du phải nói thật. Và hiện nay Vi lo cho con cái, cho gia đình, cho nên điều này Du cũng muốn chia sẻ. Và sau đó bạn bè đến nơi thăm hỏi Vi thì lúc đó bạn bè không muốn dùng cái sự thương hại của mọi người, thì Vi nói là đừng có mua quà cáp gì hết, thì mọi người mới nghĩ ra là sẽ gửi tiền, coi như là bạn bè chia sẻ trong lúc khó khăn thôi. Tính đến thời điểm này Du chưa bao giờ nhận bất kỳ tiền của khán giả nào gửi vào cho Du để mà Du gửi cho Vi. Điều đó là 100%, chưa bao giờ Du nhận điều đó. Vì vậy những cái tin mà gọi là báo chí nào mà đăng thất thiệt cho sự việc này thì Du nên bác bỏ. Và Du muốn khẳng định với mọi người điều này hoàn toàn không có thật. Vì Du chỉ muốn chia sẻ, có sao nói vậy, chứ không bao giờ mà lợi dụng cơ hội này mà nguyên góp tiền từ thiện. Nếu mà nguyên góp tiền từ thiện, Du thừa sức để mà nguyên góp vào những cái việc khác. Thậm chí Du có rất là nhiều người anh chị, bạn bè, fan, họ rất là có lòng từ bi, họ sẽ giúp được rất là nhiều, không cần phải tiếng tăm nữa. Và mọi người còn nói là Quách Tuấn Du có phải là PR cho cái tiệm thẩm mỹ? Hoàn toàn càng không thể. Bởi vì sao? Khi cái sự cố của Ivy thì hoàn toàn không có bệnh viện nào dám nhận. Bởi vì sao? Những người bác sĩ thường hay người ta sẽ chọn một cái ca phẫu thuật mới, chứ người ta không bao giờ chọn cái ca phẫu thuật đã hư hỏng. Vì vậy cái điều này Du muốn chia sẻ đến mọi người là không có trường hợp gọi là PR cho thẩm mỹ viện nào hết. Mọi người nên nhớ nha. Sơn ơi, em cầm máy mỏi tay quá Sơn ơi. Anh trả lời mệt quá. Đây cầm em. Rồi Du sẽ nói tiếp. Nào, cầm cao lên cho anh. Rồi, ok. Du bác bỏ cái tin gọi là mọi người cho rằng Du kết hợp với bệnh viện và làm truyền thông PR cho thương hiệu đó. Hoàn toàn không thể. Du muốn đính chính lại điều đó nha. Bởi vì Du là người đích thân cầm một số tiền đưa cho Vi đóng vào viện phí và có hóa đơn đàng hoàng. Nay mai Du muốn cho sự minh bạch để cho mọi người không hiểu lầm. Là nghệ sĩ tội nghiệp lắm, mọi người thường hay bị những cái điều trái chiều. Có kẻ thương người ghét, kẻ ghét thì họ có thể nói bất cứ điều gì, bởi vì miệng là miệng của họ. Cho nên Du cũng không có muốn để mọi người hiểu lầm điều này. Nghệ sĩ họ cũng là con người giống bao nhiêu người, sống như thế nào thì tự mọi người cảm nhận.
Vì vậy Du muốn chia sẻ điều này và đính chính lại là không có PR nha, không có truyền thông cho bất kỳ một cái thương hiệu nào cả. Cái ngày mà dắt Vi đi đến những cái bệnh viện thì cũng hơi khó khăn, bởi vì có thể nhiều bác sĩ khác là đòi cái ca này khoảng 150 triệu. Họ nói là nếu mà làm cho ca mới thì nó đúng giá, nhưng mà làm cho cái ca hư hỏng thì họ cần phải làm rất là khó khăn, phải gọi là nạo hết những cái gì ở trong cái ngực đó. Nói chung là Du không có rành về vấn đề này, đại khái là cái câu nói của họ như vậy. Chính vì vậy Du muốn đính chính lại một lần nữa là không có vấn đề PR hay là hợp tác truyền thông với bệnh viện, mà hiện tại bây giờ báo chí đang túc trực coi như là phỏng vấn Ivy mà không có sự có mặt Du để cho mọi người trực tiếp luôn, chứ mọi người cứ gọi điện tìm Du hoài Du cũng mệt. Mấy hôm nay Du thiếu ngủ vì sáng sớm chưa có đúng giờ Du thức dậy thì báo chí gọi hỏi thăm và phỏng vấn, Du cũng rất là mệt. Bởi vì thật ra nếu như cô gái này không phải là cô em thân với mình suốt 20 năm qua thì hoàn toàn Du sẽ không bao giờ ra mặt và cũng không bao giờ thực hiện cái livestream này. Bởi vì sao? Nó cũng rất là tế nhị và nhạy cảm. Hiện tại bây giờ cũng hơi nhức đầu thiệt, nói chuyện nhiều hơi nhức đầu.